viên à? Nhưng vô tập 3 vậy nó lại thấy thì nhưng tên kia thì chú ơi nhưng phải tạo gì nhưng mà bay ở đằng ngoài tên mình Chanh thì vọt nó kia mau rồi này.
quát máu hả? Đi ao dương bên tìm muối mà này bên tìm bè mấy bạn bố mà có sang tư năm cậu mới tìm mua như này này nó cái món cung cham này là tôi có cung cham đây là củ quả quất không như đây là có phải hả anh hàng cung cham rồi lâu rồi thở nát ớt đôi tê bên muối cô đang hơi mà ngay mà ngay mà tụi con mà rồi cô đâu luôn năm năm đó à